Chào mừng các bạn đến với Vietnam Innovator Season 3. Tôi là Miro Nguyễn và host của chương trình. Hôm nay tôi sẽ có khách mời rất đặc biệt là chị Alexis Phạm, là Chief People Officer của Home Credit. Xin chào Alexis. Xin chào anh Cường, em cũng rất là vui được lên chương trình ngày hôm nay. Tại vì phải nói rất là thật lòng, em là fan của Vietcetera. Từ Vietnam Innovators đến Techaship á, thì season nào ra hoặc là tập nào ra em cũng đều xem hết. Và hôm nay em rất là vui là được chính bản thân mình ngồi trong căn phòng huyền thoại mà em vẫn hay nhìn thấy ở trên TV. So thank you for the opportunity. Có thể trước khi mà mình bắt đầu nói chuyện về cái câu chuyện của Home Credit thì Alexis có thể chia sẻ về mình không? Nghĩa là học như thế nào, cái quá trình mình làm công tác ở những cái chỗ nào? Yeah. Thật ra tên của em là tên tiếng Anh nhưng mà em là gái Sài Gòn chính gốc. Thì gia đình của em là người Sài Gòn, em cũng sinh ra và lớn lên ở đây. Thì đến hết năm cấp 3 thì em có cơ hội được du học ở Singapore. Và sau đó thì em gia nhập tập đoàn British American Tobacco khoảng 13 năm trong ngành FMCG. Vị trí cuối cùng của em là Regional Head of Talent và OD cho vùng châu Á-Thái Bình Dương. Sau đó thì cơ duyên đưa đẩy và cũng là một phần em cũng muốn gia nhập những cái tổ chức Việt Nam mà cũng có cái sự đầu tư và cũng đang rất là muốn innovate. Cho nên là vào năm 2015 thì em đã quyết định gia nhập Techcombank là Chief HR Officer của ngân hàng. Và sau đó thì đến năm 2019 lại tiếp tục là một hành trình innovate cho bản thân em. Em lại gia nhập một công ty mà cũng là một innovator khác là tập đoàn OneMount, là một tập đoàn về hệ sinh thái công nghệ. Và sau đó thì đến đầu năm nay vì lý do là em cũng cần phải quay trở lại Sài Gòn, cho nên là em lại quyết định gia nhập một công ty nữa. Và cũng là một cái công ty mà em nghĩ là mình đang innovate rất là mạnh mẽ, có thể bên ngoài chưa biết hết. Nhưng hôm nay em cũng rất là vui để chia sẻ thêm những cái innovation bên trong. Thì đó chính là công ty Home Credit Việt Nam. Và em cũng biết là có một cái điểm chung giữa anh em mình ha, là tại vì Home Credit Việt Nam là một trong những cái công ty cũng hiếm hoi thuộc châu Âu nhưng mà lại thuộc Đông Âu. Và em cũng tình cờ được biết về anh Cường là anh cũng thật ra là Việt kiều của Slovakia, đúng không ạ? Nên là anh em mình cũng có một cái điểm chung khá là thú vị. Profile của Alexis là rất là thú vị và nó rất là nhiều kinh nghiệm khác nhau. Thế thì chắc rằng hôm nay chúng ta sẽ chia sẻ những câu chuyện về công việc chính của Alexis ở trong Home Credit và những cái câu chuyện của Home Credit đang làm gì và sẽ làm gì. Thế thì như Alexis nói là đúng là Home Credit là một trong những cái trường hợp rất là hiếm mà đang thành công và là một công ty Đông Âu đến Việt Nam và rất là thành công. Thế thì Alexis có thể chia sẻ là những cái bí quyết gì để cho Home Credit có thể thành công như vậy ở một cái thị trường như ở Việt Nam, và tại sao có thể là các công ty khác lại không có một cái câu chuyện như thế, thì có thể Alexis chia sẻ thêm cái bí quyết của Home Credit. Thật ra em sẽ chia sẻ từ trải nghiệm cá nhân của em. Sau một vài tháng làm việc ở Home Credit thì em thấy là có những cái yếu tố khá là khác biệt mà em nghĩ là cũng đóng góp vào cái sự thành công của Home Credit ở thị trường Việt Nam. Thì đầu tiên là Home Credit là một công ty rất là trẻ. Ở Việt Nam thì mình thành lập vào năm 2008 và đến nay thì chắc là mình khoảng được 14-15 tuổi thôi. Và Home Credit là một phần của một tập đoàn lớn hơn ở toàn cầu là tập đoàn PPF, thì chắc là anh cũng biết họ rất là lớn ở Đông Âu. Và em được biết cái câu chuyện là PPF khi mới thành lập thì cũng chỉ có 2 founders và cái số vốn của họ cũng chỉ có mấy ngàn euro thôi. Và cũng chỉ sau mấy chục năm thì họ cũng đã trở thành một cái công ty rất là uy tín và có tiếng tăm. Cho nên là em nghĩ là cái tinh thần can do và think big và tạo ra những cái điều vượt trội và có ý nghĩa, nó là một cái DNA đi từ PPF xuống Home Credit. Và cái điều đầu tiên mà em thấy có sự khác biệt ở đây là Home Credit là một công ty mà có một cái purpose, cái là có cái mục tiêu rất là rõ ràng. Tụi em hoạt động trong ngành tài chính nhưng mà tụi em không có định vị tụi em là một công ty cho vay, mà tụi em định vị là vai trò và sứ mệnh của công ty là giúp người tiêu dùng Việt Nam sống được cuộc sống mà họ hằng mong ước ngay bây giờ, bằng cách là tạo điều kiện và cung cấp những cái giải pháp mà nó đem lại những cái biến chuyển tốt đẹp hơn về cuộc sống cho người Việt. Thì chính trên cái tinh thần đó, cái niềm mong ước của Home Credit luôn luôn là làm sao mà hiểu được thị trường Việt Nam và người tiêu dùng Việt Nam được tốt nhất, và mình đem đến cơ hội cho những cái phân khúc mà thường là sẽ ít được chú ý hơn trong xã hội.
Cho nên là tụi em cũng xây dựng những cái thấu hiểu về khách hàng cũng như là về thị trường của Việt Nam, và nó đến từ rất là nhiều góc cạnh. Ví dụ như là những cái sản phẩm nó gắn liền với những cái cột mốc trong cuộc sống, hoặc là những cái nhu cầu từ thiết yếu cho đến nâng cao của người tiêu dùng. Hay là về kênh bán thì tụi em muốn gặp được người tiêu dùng ở những cái kênh mà họ muốn gọi là được tiếp cận, chứ tụi em cũng không có làm theo cái kiểu là cái cách đó là Home Credit muốn và khách hàng phải tìm đến chúng tôi, mà là tiện nhất cho khách hàng ở đâu thì chúng tôi sẽ có mặt ở đó. Cho nên là từ cái purpose đó dẫn đến cái cách tụi em thấu hiểu khách hàng, và từ đó đưa ra các sản phẩm dịch vụ và mô hình kinh doanh và các kênh bán cũng rất là phù hợp và tiện dụng cho khách hàng. Và cuối cùng em nghĩ về mặt people là cái mặt mà em rất là passionate do cái vai trò của em, thì Home Credit cũng là một trong những công ty mà rất là chú trọng vào việc phát triển và bổ nhiệm người Việt vào các vị trí lãnh đạo cao cấp. Ví dụ như cái dàn lãnh đạo cao cấp của Home Credit hiện tại ở Việt Nam á, tụi em có 9 người nhưng mà rất là diverse. Tụi em có khoảng 5 quốc tịch trong 9 người đó. Ai là tụi em cũng có gần phân nửa là người Việt, và hơn cũng có nghĩa là khoảng 1/3 chính xác hơn thì là người Việt, và hơn phân nửa là phụ nữ. Và thật sự là CEO của Home Credit Việt Nam cũng là phụ nữ. Và tụi em không hề có một cái class ceiling hoặc là một cái sự gọi là giới hạn gì mà phân biệt về những cái yếu tố như là tuổi tác, quốc tịch, mà đối với Home Credit ai là người có tài năng và có mong ước thì tụi em sẽ tạo điều kiện, và tụi em đặc biệt chú ý đến phân khúc người Việt Nam, vì tụi em tin là để hiểu thị trường nhất thì phải có người Việt ở trong dàn lãnh đạo. Thì đó, theo em thấy có rất là nhiều thứ hay khác mà công ty đang innovate, nhưng mà đối với em á, thì những cái điều mà tâm huyết nhất thì em thấy là có những cái yếu tố này. Chắc là hôm nay chúng ta sẽ nói về con người nhiều. Thế thì trước khi mà đi vào câu chuyện ấy thì bây giờ không hiểu là cái Chief HR Officer với cả Chief People Officer thì nó sẽ khác nhau ở điểm nào? Trời ơi, em rất là cảm ơn câu hỏi này của anh. Tại vì thật ra đây cũng là cái câu mà em cũng tự hỏi bản thân mình trước đây. Lý do là vì khi em gia nhập Home Credit vào tháng 1 năm nay á, thì cái vị trí Chief HR Officer là CHRO được chính thức đổi tên thành Chief People Officer. Và họ rất là nghiêm túc về việc này, tại vì họ sửa tất cả các quy định nội bộ và cơ cấu tổ chức để đổi cái khối HR thành khối People. Và cái title cũng được đổi tương ứng. Thì đối với em đây là một cái sự thể hiện rất là tốt cái tư duy đang rất là cầu tiến của Home Credit Việt Nam, hướng đến cái việc không xem con người là một nguồn lực như là resource để manage nữa, mà mình sẽ hướng đến con người nhiều hơn và xem people là một cái outcome mà mình cần phải hướng đến và phục vụ. Và em nghĩ cái title change này á, nó cũng thể hiện cái tư duy là trước đây mình sẽ lấy công ty làm trọng tâm, thì lúc đó HR resource là làm sao manage cái resource đó tốt nhất để đem lại lợi ích cho công ty, và từ đó thì cán bộ nhân viên cũng được có lợi, đúng không ạ? Thì khi mà mình đổi tên thành people á, mình lật ngược lại cái cách nhìn đó và mình lấy cán bộ nhân viên làm trọng tâm. Tại vì people sẽ bây giờ là cái mục đích và cái outcome lớn nhất của cái khối people function. Và điều đó cũng thể hiện một cái sự rất là quan tâm của Home Credit Việt Nam cũng như là tập đoàn nói chung đến cái việc là làm sao mình nâng cao trải nghiệm của cán bộ nhân viên cũng như là đối với khách hàng, và làm sao mình đem lại cho cán bộ nhân viên một cái cuộc sống rất là ý nghĩa. Và khi họ gia nhập Home Credit Việt Nam, mình xem họ là people, là một tài sản, chứ mình không xem họ là một resource. Và mình muốn cho họ có một cái trải nghiệm và một chặng đường rất là thú vị. Và mình sẽ luôn luôn có mặt ở tất cả các moment of truth của employees. Và thật ra chính vì cái cách mình đổi tên như vậy thì tất cả những cái priority, những cái ưu tiên và cái cách làm của mình cũng đang hướng theo dạng là drive employee experience rất là nhiều. Cho nên là khi mà một nhân tài đến gia nhập và làm việc với Home Credit thì họ không phải đến chỉ vì là đây là một nơi có một cái công việc để có sinh kế, mà họ đến vì đây là một nơi mà giúp họ có thể hiện thực hóa ước mơ của họ. Tại vì cái purpose của tụi em là tạo điều kiện cho mọi người được sống cuộc sống của mình. Nó không chỉ áp dụng cho khách hàng mà nó còn phải áp dụng cho chính cán bộ nhân viên nữa. Thì khi họ đến đây họ có một cái purpose, tại sao họ phải thức dậy và đi làm mỗi sáng, và đồng thời họ được công ty tạo điều kiện để có thể là sống tốt hơn mỗi ngày qua những cái cơ hội và cái cách mà công ty đang tiếp cận cái hành trình cán bộ nhân viên của họ. Rất là thú vị, rất là ý nghĩa. Hiện nay thì Home Credit ở Việt Nam thì đang có hàng ngàn cán bộ nhân viên đang làm việc cho Home Credit. Thì cái việc mà
tuyển dụng với cái việc là retention, cái việc mà gọi là experience cho cán bộ nhân viên ấy, thì hiện nay Home Credit đang làm như thế nào để làm sao đảm bảo được cái cán bộ nhân viên cho mình, còn làm sao để thu hút được cái nhân tài, thì Alexis có thể chia sẻ là những cái chính sách như thế nào, những cái benefit gì, hoặc là những cái câu chuyện, các cái business case như thế nào để có thể thu hút được những nhân tài như vậy. Thật ra cái câu hỏi này em cũng rất thích luôn nha. Không phải vì hôm nay anh em mình ngồi đây mà anh hỏi câu nào em cũng nói thích. Nhưng mà thật ra những cái câu hỏi của anh nó rất là insightful. Đầu tiên em xin phép được bắt đầu từ cái bối cảnh trước. Thì thật ra trên thị trường á, các công ty consumer finance là các công ty tài chính tiêu dùng trước đây thì phải nói là họ không có được xem trọng lắm về mặt employer brand. Tại vì nếu như mà trong ngành tài chính thì thường mọi người sẽ quan tâm và thích thú đến ngân hàng, là những anh trai rất là lớn, và consumer finance là những đứa em bé nhỏ đi theo sau, cho nên là không quá attractive trong ngành. Điểm thứ hai là có thể là do những cái kinh nghiệm từ trong quá khứ mà những công ty tài chính tiêu dùng, trong đó bao gồm Home Credit, là hay bị hiểu nhầm là không quá thân thiện trong các gọi là cái quy trình thu hồi nợ của mình. Nhưng mà em nghĩ những cái hình ảnh đó là nó rất là bị nhuốm màu bởi những cái việc xảy ra trong quá khứ rất là lâu rồi. Thì khi mà mình nói đến Home Credit Việt Nam ngày hôm nay á, thì thật ra là bên trong tụi em là một công ty digital. Và em có thể share rất là nhiều ví dụ là tụi em đang digitalize và đang số hóa các quy trình kinh doanh và cả những cái quy trình back-end để support cái vận hành của công ty như thế nào để đem lại trải nghiệm tốt hơn cho khách hàng và cho cán bộ nhân viên. Thì Home Credit Việt Nam cũng có một cái vị thế khá là đặc thù là tụi em đã là leader ở cái mảng offline, có nghĩa là ở cái kênh offline. Tại vì là rất là nhiều khách hàng mục tiêu của các sản phẩm tài chính tiêu dùng họ vẫn muốn được tiếp cận ở các kênh offline, nhưng đồng thời là tụi em cũng đang là digitalize và đang chuyển đổi số hóa rất là mạnh để có thể đem lại sự tiện lợi nhiều hơn cho khách hàng. Thì em nghĩ đây là cái điểm đầu tiên mà sẽ khá là thu hút đối với các ứng viên, vì khi họ vào thì họ vừa được hưởng lợi từ một cái nền tảng rất là mạnh và những cái sức mạnh tài chính của công ty đến từ sự thành công ở kênh offline, nhưng đồng thời họ cũng được tham gia vào một cái quy trình chuyển đổi số hóa mà nó xảy ra ở cả front và back của công ty, và được tiếp cận với rất là nhiều kỹ thuật mới và những cái sản phẩm mà đang bắt đầu sử dụng công nghệ để trở nên hiệu quả hơn. Thì đó là cái điểm đầu tiên, cho nên là consumer finance không có boring, không có chán, cũng không phải chỉ là những đứa em bé nhỏ, mà thật ra tụi em cũng đang số hóa mạnh mẽ, không thua kém bất kỳ một ngân hàng nào. Cảm ơn chia sẻ cái đấy, cũng nghe có vẻ rất là hay ho, mà bây giờ chúng ta đã động chạm đến cái việc là công nghệ với cả innovation. Thế Alexis liệu có thể chia sẻ cho các bạn nghe là Home Credit đang có những cái gì, hoặc là đang làm những cái gì liên quan đến công nghệ, liên quan đến đổi mới sáng tạo? Đầu tiên chắc em xin phép bắt nguồn từ các thương hiệu của Home Credit trước anh ha. Tại vì ở đây là mình cũng có rất là nhiều innovation đang diễn ra. Thì thật ra khi mà trước đây mình nói đến xây dựng thương hiệu á, thì mình hay nói đến cái giá trị của thương hiệu mình đem lại là gì. Nhưng mà rất là ít công ty có thể thật sự đem được cái giá trị đó và biến nó thành những cái trải nghiệm của khách hàng hoặc là của cán bộ nhân viên. Tại vì cái thương hiệu nó chỉ sống được khi mà cái người tiếp nhận cái thương hiệu đó thật sự được trải nghiệm những cái giá trị mà thương hiệu mang lại. Thì Home Credit tụi em là luôn muốn là một cái thương hiệu mà nó rất là thân thiện, đáng tin cậy và đáp ứng được nhu cầu của khách hàng. Và tụi em hiện tại khi mà mình hỏi khách hàng á, là họ cảm thấy như thế nào về Home Credit, thì cái độ nhận diện thương hiệu đầu tiên rất là cao. Và sau đó thì họ cũng khẳng định là họ cảm thấy Home Credit đáng tin cậy. Và năm 2021 thì Home Credit cũng đã vượt lên trên tất cả các công ty tài chính tiêu dùng khác và đứng đầu về mặt share of voice và chủ yếu là positive sentiment trên mạng xã hội. Và tụi em cũng đang xây dựng cái brand name á, theo dạng là cũng rất là tech forward, chứ cũng không phải là một công ty traditional. Thì cái innovation nào ở trong mảng brand mà đã giúp Home Credit đạt được những cái sự ghi nhận và những cái cảm nhận tích cực đó từ khách hàng, thì tụi em đã innovate và digitalize rất là nhiều. Thứ nhất là tụi em Home Credit thì truyền thống là luôn luôn rất là mạnh về các hoạt động về ESG, có nghĩa là environmental, social và governance. Và tụi em cũng hỗ trợ chính phủ và người dân Việt Nam và cung cấp những cái hỗ trợ mà không phải là về mặt, có nghĩa là không phải là bán sản phẩm dịch vụ, mà truly là hỗ trợ những cái người tiêu dùng mà gặp khó khăn để mà có thể thúc đẩy những cái cơ hội nó bình đẳng hơn qua những cái sản phẩm của tụi em.
Thì như vậy tụi em đã kết hợp được cái ESG đó vào cái nhãn hiệu của Home Credit. Cho nên khi mà mọi người nhìn đến brand thì đây không phải là cái brand chỉ để đi sell sản phẩm, mà thật ra đây là một cái brand mà muốn làm cộng đồng tốt đẹp hơn. Một cái innovation thứ hai nữa mà em cũng rất là tâm đắc là mình cũng đang gọi là đổi cái cách thức và cái kênh mình đang tiếp cận khách hàng để mình cho họ cảm nhận được cái giá trị của thương hiệu nhiều hơn. Ví dụ như tụi em cũng đã bắt đầu làm gamification của các gọi là cuộc thi hoặc là các livestream của Home Credit và sử dụng công nghệ rất là nhiều. Thì như vậy khi khách hàng tiếp cận với Home Credit, họ cũng cảm thấy rất là vui. Có nghĩa là họ chưa cần mua sản phẩm gì hết, họ tham dự những cái trò chơi nhỏ của tụi em trên mạng hoặc là tham dự các livestream thì họ cảm thấy rất là vui, nhẹ nhàng, thuận tiện. Và như vậy nó cũng xây dựng được cái hình ảnh của thương hiệu rất là tốt. Thì đó là ở cái phần thương hiệu. Ở cái phần mà về sản phẩm với dịch vụ thì tụi em hiện là công ty tài chính tiêu dùng đầu tiên. Em phải nói rõ là không phải là duy nhất, tại vì em biết là cũng có rất là nhiều công ty họ đang hướng đến việc đó. Nhưng mà tụi em là một trong những cái công ty đầu tiên trong mảng consumer finance ở Việt Nam mà tiếp cận khách hàng thông qua một cái super app. Và cái app đó sẽ giúp định danh khách hàng, giúp gọi là phê duyệt những cái khoản vay cho những cái nhu cầu của khách hàng được rất là nhanh chóng và thuận tiện, và gần như là có thể dẫn đến cái việc là mình có thể đã có một cái hạn mức ngay trước khi mình có nhu cầu. Như vậy dẫn đến khi mà mình có nhu cầu thì mình sẽ được cái nhu cầu đã được đáp ứng được nhanh hơn. Và để làm được điều đó thì tụi em cũng đầu tư rất là nhiều vào big data, vào những cái gọi là dữ liệu của khách hàng theo những cái kênh rất là hợp pháp và đa số là do khách hàng họ tự nguyện cung cấp, để mà có thể xây dựng được cái profile của khách hàng, từ đó dẫn đến việc công tác phê duyệt và eKYC có thể được hoàn thành trong một thời gian rất ngắn và gần như là dưới 1 phút. Cho nên là khách hàng họ cũng cảm thấy rất là nhanh và thuận tiện, chứ bây giờ không phải là lúc nào cũng cứ phải là fill in rất là nhiều giấy tờ. Đương nhiên tại vì có những khách hàng họ vẫn chưa tiếp cận được cái kênh digital, họ vẫn thích được gọi là dùng giấy tờ và được tiếp cận ở những cái kênh truyền thống. Tụi em vẫn có, nhưng đồng thời tụi em cũng đang xây dựng song song cái super app. Không phải tụi em đã có rồi, tụi em đang enhance, tăng cường nó để tiếp tục đem lại cái trải nghiệm mới hơn cho khách hàng. Và tụi em cũng partner với rất là nhiều công ty từ offline cho đến online. Có thể kể đến ví dụ như là với Thế Giới Di Động hoặc là Lazada hoặc là Tiki, để mà tích hợp các sản phẩm và làm sao mà integrate những cái tích hợp các sản phẩm đó vô cái quá trình, cái journey của khách hàng. Ví dụ khi họ mua sắm hoặc khi họ phát sinh nhu cầu, để có thể có mặt ngay lập tức và cung cấp được giải pháp rất là tốt. Chứ không phải là khách hàng cần phải chạy đến và làm rất là nhiều thủ tục phức tạp. Thì em thấy là về mặt sản phẩm dịch vụ mình đang làm như vậy. Còn em chia sẻ một điểm cuối là về people là về con người. Thì thật ra em rất là cảm thấy được tạo cảm hứng anh Cường, là khi mà em gia nhập Home Credit thì em phát hiện là thật ra HR Digitalization là một cái project mà được cả tập đoàn đầu tư và đã tiến một cái bước khá là xa. Và cái đó đối với em khá là ngạc nhiên, tại vì thường các công ty họ sẽ ưu tiên đầu tư cho cái front end trước, còn back end thì sẽ theo sau. Nhưng mà ở đây cả front end lẫn back end đều đang gọi là chạy gần như song song. Và tụi em đã bắt đầu gọi là số hóa gần như đa số tất cả các quy trình trong một cái hành trình trải nghiệm của cán bộ nhân viên, từ lúc họ gia nhập công ty cho đến lúc họ kết thúc. Và tụi em cũng đang tiến hành tiếp những cái phase tiếp theo và tiếp tục nâng cao những cái trải nghiệm đó. Đồng thời là ở những cái phần khác về vận hành của công ty thì Home Credit cũng đang áp dụng rất là nhiều công nghệ về automation và voice bot để có thể một lần nữa tiếp cận khách hàng vào những cái khung giờ hoặc là những cái thời gian mà phù hợp nhất cho họ, và không có bị giới hạn là chỉ ở trong giờ hành chính. Cho nên đây là những cái innovation về mặt công nghệ và vận hành mà em thấy là rất là ngạc nhiên, một cách thích thú, là cũng đang được đầu tư và đẩy mạnh gần như song song với những cái innovation về tech ở mặt front end. Cho nên đối với em thì thật ra là Home Credit là một công ty digital hơn là mọi người bên ngoài cảm nhận được. Nhưng mà em nghĩ là trong một thời gian ngắn sắp tới, khi mà tụi em tiếp tục đưa ra những cái sản phẩm dịch vụ và tiếp tục nâng cao trải nghiệm và dùng công nghệ, thì chắc chắn là mọi người lại sẽ càng gọi là cảm thấy thích thú với những cái giá trị và Home Credit đem lại. Và cái ước mơ cá nhân của em là một ngày nào đó, và em nghĩ là chắc sẽ không xa, khi mà mọi người nghĩ về Home Credit, mọi người sẽ nghĩ về Home là một công ty digital và leader ở mặt digital, cả offline và online, chứ không phải chỉ nghĩ về tụi em là một công ty tài chính tiêu dùng nữa. Cảm ơn Alexis.
chia sẻ. Thật ra là nghe câu chuyện thì đúng là công ty đã đưa ra rất là nhiều các cái giải pháp, rất là nhiều các cái sản phẩm để nâng cao cái trải nghiệm cho chính cán bộ nhân viên, chứ chưa nói đến khách hàng. Thì đấy là cũng là một cái bước ngoặt đối với cả một số các cái doanh nghiệp ở Việt Nam. Thế thì bây giờ khi mà chúng ta nói về cái việc là talent development, hoặc là để phát triển nguồn lực như thế nào và làm sao để giữ được cán bộ nhân viên đó, thì có những cái bí quyết gì mà Home Credit đang áp dụng, hay là cách thức mà mình đang triển khai những công việc đó thì sẽ diễn ra như thế nào? Thật ra em có thể chia sẻ 3 điểm mà đối với em nó cũng khá là innovative. Tại vì series của mình là Việt Nam Innovators, nên em cũng muốn được chia sẻ những cái điểm mà nó khác biệt. Và cũng để cho nó rõ thì em cũng không phải nói là Home Credit là công ty đầu tiên và duy nhất đang làm. Nhưng mà em nghĩ cái sự khác biệt ở Home là cái phần execution và cái sự cam kết từ ban lãnh đạo để thực thi những cái việc này nó rất là mạnh. Thì đầu tiên á, tụi em bắt nguồn từ cái việc là để mà mình làm được bất kỳ việc gì thì nó phải gọi là nằm ở trong cái ưu tiên của tổ chức. Và có rất là nhiều tổ chức thì mình luôn luôn nói là business và people là ưu tiên, nhưng mà đến khi mình thật sự cần phải execute thì business sometimes, most of the time là sẽ overtake hoặc là sẽ shadow cái phần ưu tiên về mặt people. Tuy nhiên ở Home Credit thì em thấy ngược lại. Những cái chỉ tiêu về people, ví dụ như là xây dựng một cái môi trường rất là diverse và inclusive, promote equity, hoặc là những cái sự công bằng để tiếp cận các cơ hội học tập đào tạo, thì không giới hạn hoặc là phân biệt những cái yếu tố liên quan đến tuổi tác, giới tính hoặc là nationality. Và sắp tới thì tụi em cũng promote thêm cái domain expertise nữa. Có nghĩa là các bạn có thể đến từ bất kỳ cái domain nào, nhưng mà các bạn đều hoàn toàn có thể làm được ở Home Credit, chứ không bắt buộc là phải đến từ financial service hoặc là tech. Đó, thì những cái đó nó đi vào những cái KPI chính từ cấp tập đoàn cho đến cấp công ty luôn. Và em có một cái phải nói là rất là easy job ở Home Credit, tại vì thường nếu như ở những tổ chức khác, em hiểu, tại vì thỉnh thoảng em đi dự những cái HR seminar thì một trong những cái câu hỏi của mọi người hay hỏi là phải chia sẻ kinh nghiệm làm sao influence được business để mà adopt những cái people KPI. Thì em rất là may mắn là ở Home á, gần như nó là không cần require nhiều effort, tại vì business họ rất là tách cái đó và họ rất là chủ động. Và ví dụ như là CEO của Home Credit Việt Nam là cô Anika, là sếp của em. Cô ấy gọi là còn chủ động gọi là giúp em cascade những cái goal về people cùng với dàn lãnh đạo, và tất cả mọi người đều rất là đón nhận và mình track rất là thường xuyên. Cho nên em nghĩ là cái điểm đầu tiên á, khi mà cán bộ nhân viên hoặc một nhân tài gia nhập vào Home Credit, một trong những lý do làm cho họ yên tâm và chọn lựa Home Credit là họ biết ở đây cái sự phát triển như anh nói, cũng như là những cái sự đầu tư để tạo dựng một cái môi trường cho họ có thể yên tâm làm việc, cống hiến và được đào tạo, nó rất là rõ ràng và nó thể hiện qua những chỉ số rất là hard, giống như là những cái KPI luôn, chứ nó không phải chỉ là một cái nice tagline mà mình dùng để dụ dỗ là bạn vào đây sẽ được phát triển, nhưng mà sau đó vào thì không thấy ai ưu tiên việc đó cả. Thì em nghĩ đó là cái điểm đầu tiên á, mà làm cho talent họ rất là yên tâm khi gia nhập. Điểm thứ hai mà em thấy là cũng rất là khác biệt đó anh Cường, là khi tụi em, và thật ra nó cũng không phải là những gì quá mới, nhiều công ty họ cũng áp dụng, nhưng mà tụi em cũng áp dụng những cái tư duy dành cho khách hàng và dành đúng cái tư duy đó cho cán bộ nhân viên. Ví dụ những cái concept như là hành trình khách hàng thì tụi em sẽ có employee journey, concept như là customer value proposition, tại sao khách hàng cần phải sử dụng sản phẩm dịch vụ của công ty mà không phải của đối thủ, thì tụi em cũng có concept tương tự là employee value proposition, tại sao talent nên lựa chọn và gắn kết với Home Credit hơn là ở những cái nơi khác. Thì ví dụ như đối với cái EVP á, tụi em vẫn xây dựng cho những cái yếu tố nền tảng chính, ví dụ như là tổ chức phải rất là thành công và có đủ nguồn lực, thì như vậy talent mới yên tâm là mình có tiền nói một cách rất là thực tế để mà đầu tư cho những hoạt động về con người. Hai là phải có được cơ hội để làm việc với những cái người giỏi nhất để nâng cao tay nghề, và sau khi đã được nâng cao tay nghề và đem lại những thành quả vượt trội thì có cái cơ hội thăng tiến, và công ty phải tạo điều kiện cho việc đó. Và điểm thứ ba là họ phải có được một cái môi trường mà họ cảm thấy là phục cái người lãnh đạo, và cái văn hóa làm việc họ cảm thấy rất là tích cực và không có bị như là mình hay nói là toxic á. Và cuối cùng là họ cũng sẽ cần phải cảm thấy là họ được compensated rất là công bằng cho những cái nỗ lực cũng như là cái năng lực mà họ đóng góp được cho công ty. Thì những cái yếu tố về EVP này thì Home Credit là embrace, có nghĩa là
gọi là xem trọng. Và như vậy đối với em, thật ra Home Credit mình chưa có nói ra bằng lời, nhưng mà đã là một trong những cái công ty mà khá là tiến bộ trong việc đang dần dần tiến về cái concept mà hôm trước anh em mình có trao đổi là Human Development. Và Human Development thì là một cái concept mà Liên Hiệp Quốc và các tổ chức ví dụ như là International Labour Organization họ rất là quan tâm, và họ đang gọi là promote để sử dụng cái Human Development Index cùng với GDP để mà đánh giá sự phát triển của một cái nước. Thì nó cũng giống như là trong một cái private organization mình nói vừa business vừa people, thì ở macro là vừa GDP và HDI, và Human Development thì họ promote people, profit và planet về sustainability là ngang như nhau. Thì thật ra đối với Home Credit tụi em cũng đang làm đúng như vậy, tại vì những cái yếu tố cấu thành nên Human Development, ví dụ diversity và equity, decent work, thì Home Credit qua 4 cái yếu tố EVP vừa rồi tụi em đều cung cấp. Và một cái điểm cuối cùng ở đây là tụi em có customize cái EVP đó cho những cái đối tượng cán bộ nhân viên khác nhau. Ví dụ như những bạn đến từ tech thì họ cũng thích 4 điều đó, nhưng họ sẽ ưu tiên cơ hội phát triển và làm việc với những người giỏi nhất và giải được bài toán khó nhất. Thì tụi em cung cấp cho họ cơ hội để được làm với talent trên toàn group và phát triển những cái sản phẩm công nghệ mà không phải chỉ được sử dụng ở Việt Nam. Còn với những cái đối tượng mà non-tech thì họ lại quan tâm đến cái việc là công ty có đủ nguồn lực để đảm bảo một cái công việc ổn định, trả lương cho tôi được tốt và đảm bảo là tôi có cái cơ hội thăng tiến nếu tôi ở lâu với công ty hay không. Thì thật ra Home Credit là một cái công ty leader vừa cả offline và online, và tụi em có mặt ở Việt Nam cũng khá là established. Và như em nói lúc nãy thì cái việc mà mình focus on people nó rất là key, cho nên là chắc chắn là công ty có và cũng có rất là nhiều success story. Và anh Cường có biết á, là trong 3 năm vừa rồi nha, là tụi em á, tuyển lại hơn 1.000 người mà họ đã tuyển lại và họ đã nghỉ Home Credit trước đây vì nhiều lý do khác nhau, nhưng cuối cùng họ vẫn phát hiện Home là cái môi trường mà họ rất là được đầu tư phát triển và họ đã come back. Và chỉ là trong 3 năm thôi. Và nếu bây giờ mà mọi người ai mà có thời gian mà lên social media mà tìm những cái hashtag như là proud to be home hoặc là feel good at home, mọi người sẽ thấy có rất là nhiều câu chuyện mà chính cán bộ nhân viên họ chia sẻ về những cái trải nghiệm của họ và có thể là lý do tại sao họ đã từng rời đi nhưng mà quay trở lại. Thì em thấy thật ra những cái câu chuyện mà nó được kể từ chính góc nhìn của cán bộ nhân viên. Tại vì đương nhiên em có thể ngồi đây và nói cả ngày về những cái thứ công ty làm tốt, nhưng mà nếu như khách hàng hoặc cán bộ nhân viên không cảm nhận được thì nó cũng rất là vô nghĩa đối với em. Nhưng mà rất là vui là những cái thứ mà mình đang làm thì chính cán bộ nhân viên họ cảm nhận được điều đó và họ sẵn sàng chia sẻ và tạo ra một cái rất là tích cực trên mạng xã hội. Và nếu mà em có thể chia sẻ được một điểm em rất tâm đắc cuối cùng thôi ha, thì thật ra là Home Credit tụi em có một cái bộ phận gọi là Customer Experience. Thì rất là nhiều công ty họ cũng muốn đẩy Customer Experience, nhưng có thể họ có một bộ phận riêng, hoặc là có thể là nó sẽ là một cái function nhỏ nằm trong một bộ phận nào đó. Nhưng mà đối với Home Credit thì là một function rất lớn và nằm trong một cái khối rất là lớn. Và tụi em rất là chú trọng cái việc là đo lường trải nghiệm của khách hàng, và tụi em measure NPS rất là thường xuyên, ít nhất là 6 tháng một lần. Và sau đó thì tụi em quay lại và tiếp tục cải tiến quy trình và sản phẩm dựa trên feedback từ khách hàng. Thì đối với lại nội bộ, cán bộ nhân viên tụi em cũng run eNPS. Và cái eNPS được run mỗi 6 tháng và là trên kênh hoàn toàn online. Và tụi em measure một cái eNPS là Employee NPS chung. Và trong đó tụi em cần measure những cái tiêu chí nhỏ hơn. Ví dụ như là PNPS là cán bộ nhân viên có tự hào để giới thiệu sản phẩm của Home Credit hoặc là đích thân sử dụng sản phẩm hay không. Rồi tụi em measure là TNPS là Team NPS, là cán bộ nhân viên có sẵn sàng giới thiệu người bên ngoài vào làm cho team mình hay không. Tụi em thậm chí còn đo đến MNPS là cán bộ nhân viên có recommend người ngoài vào để làm với sếp của mình hay không. Tại vì em là manager. Sau đó tụi em có một cái score chung là eNPS. Thì là cái đợt vừa rồi tụi em làm gần nhất là vào tháng 1 ngay vừa rồi thôi anh. Và cái tỷ lệ response rate rất là cao, tới 94% trên khoảng gần 6.000 cán bộ nhân viên. Họ đã tham gia và cho ý kiến. Và chỉ số eNPS chung của toàn công ty là 46. Mà anh em mình biết là đối với NPS từ 30 trở lên đã là rất tốt, mà 50 gần như là top luôn. Thì thật ra 46 là rất là hay. Cho nên là em rất là vui, tại vì là những gì mình làm là cán bộ nhân viên họ cảm nhận được, và chính họ là người đứng ra chia sẻ, và họ cũng rất là quan tâm đến việc cho ý kiến để làm sao mình càng làm tốt hơn nữa. Thì em nghĩ đây sẽ là những cái yếu tố mà có thể thu hút được talent từ bên ngoài vào, tại họ thấy là mình nói và mình làm thật.
Anh cũng là công tác cho một số các cái công ty mà có rất là nhiều nhân sự, và đặc biệt là trong cái ngành công nghệ ấy, thì Việt Nam hoặc là các cái chuyên gia Việt Nam thì để so sánh với cả các người như có thể là từ Philippines hoặc là từ Indo hoặc là từ Ấn Độ, thì đúng là cái phần tiếng Anh của mình luôn luôn sẽ đi kém hơn một chút so với cả các cái quốc gia khác xung quanh. Thế thì hiện nay thì nếu mà ở góc độ của Alexis đánh giá ấy, thì cái trình độ tiếng Anh của các cái cán bộ nhân viên nó đang như thế nào, và có thể làm gì tốt hơn trước khi mà có thể là trước khi bước vào Home Credit, thì liệu có những cái gì mà có thể theo Alexis có thể là sẽ cần phải làm tốt hơn, cần phải làm có thể là đặc biệt hơn? Trước khi vào Home Credit thì thật ra em nghĩ nó sẽ có một vài cái yếu tố nó vĩ mô một chút, và nó có thể là điểm rất là tốt, nhưng mà mình cũng sẽ lưu ý để làm nó tốt hơn. Và nó cũng sẽ liên quan ngược lại đến cái câu hỏi của anh là những cái lời khuyên, ví dụ như thế nào để nâng cao trình độ tiếng Anh từ chính bản thân của talent, phải không anh? Thứ nhất là em rất là vui tại vì là trong những năm vừa qua thật ra là Việt Nam của mình đã phát triển rất là nhanh và mạnh, cả về mặt kinh tế lẫn về mặt gọi là cái tiêu chuẩn sống. Và hiện giờ anh thấy là rất là nhiều trường học từ local cho đến international là đã đẩy mạnh tiếng Anh hơn. Hai là cũng có càng ngày càng nhiều trường theo tiêu chuẩn quốc tế mà mình hay gọi là international school á, mà là cái giáo trình và tất cả những cái tương tác sẽ lấy tiếng Anh làm chính. Và quan trọng là những trường này càng ngày càng accessible, là dễ tiếp cận hơn với người Việt của mình. Tại vì em nhớ hồi em mới bắt đầu với BAT cách đây khoảng gần 20 năm, thì lúc đó những cái trường international nổi tiếng chỉ là BIS, hoặc là AIS hoặc là UNICEF School in Hà Nội. Nhưng bây giờ mình thấy rất là nhiều, ví dụ là Vinschool, rồi trường Canada, rồi trường Úc, mà cái mức học phí á, nó cũng affordable hơn đối với người Việt. Cho nên là người Việt của mình đang có nhiều sự lựa chọn hơn và giá cả cũng hợp lý hơn. Do đó là em rất là có lòng tin với lại thế hệ trẻ của Việt Nam của mình về cái môi trường giáo dục càng ngày nó đang cầu tiến hơn như vậy. Hai là trước đây để mà mình đi học đến cấp tertiary, có nghĩa là đại học á, là mình bắt buộc gần như là phải ra nước ngoài. Thậm chí ví dụ như em thì đó, em cũng may mắn là có cơ hội học đại học ở Singapore. Em rất là biết ơn về cơ hội đó. Nhưng mà hiện giờ thì các thế hệ đàn em họ lại có nhiều option hơn, và thậm chí là ở trong nước. Ví dụ như là Vin University, họ cũng phối hợp với SMU ở Singapore và Cornell ở Mỹ, và họ cũng có một cái campus rất là đẹp ở Hà Nội. Cho nên là mình có thể tìm thấy international education ngay tại Việt Nam mà không cần đi đâu xa. Hoặc các trường đại học khác như AMIT họ cũng set up ở Việt Nam rất là lâu. Cho nên em nghĩ là cái yếu tố vĩ mô đó là cái yếu tố mà nó cũng giúp đẩy mạnh và nâng cao cái mặt bằng, gọi là sự tự tin và giao tiếp bằng một cái ngôn ngữ quốc tế cho giới trẻ Việt Nam nói chung. Cho nên là mình cũng khá là tự tin là dần dần sẽ tốt hơn. Hai là nó là một cái yếu tố chủ quan hơn, và đây là cái sự đánh giá chủ quan của em thôi nha, nên nếu mà em nói sai thì mong là các khán thính giả mọi người cũng đừng có giận. Somehow á, nó là một cái điều tốt, tại vì thật ra Việt Nam của mình phát triển đang rất là nhanh và mạnh, cho nên là cuộc sống ở Việt Nam rất là thoải mái. Có nghĩa là anh có những cái cơ hội việc làm rất là tốt, và thị trường của mình cũng đang rất là cái demand side á, nó đang cao hơn supply of talent. Cho nên là nếu như mà mình là người có năng lực thì cái cơ hội nghề nghiệp thậm chí là rất là nhiều luôn. Và hai là với cái thị trường của mình thì hàng năm cái mức độ tăng lương hoặc điều chỉnh thu nhập nó đi theo chu kỳ kinh tế vừa tốt hơn, nhưng mà inflation của mình mặc dù đã được kiểm soát nhưng cũng vẫn khá là cao, và kinh tế vẫn đang phát triển, dẫn đến việc là cái thu nhập nó vẫn đang tăng ở mặt bằng chung hàng năm cao hơn rất là nhiều cái nước phát triển khác. Và đó, sau đó thì mình cái cơ sở y tế nè, rồi các gọi là option về việc học nó cũng tốt hơn, rồi nhà cửa cũng dần dần được cải thiện nữa. Cho nên là giống như là người Việt của mình đang rất là thích ở Việt Nam, và mọi người cũng không có quá nhiều motivation để do the best, để go out ra nước ngoài nữa. Tại vì ví dụ như trước đây khi em làm ở BAT, có rất là nhiều anh chị họ cũng muốn ra nước ngoài, tại vì họ muốn có một cái giáo dục tốt hơn cho con về sau, cho nên là they did their best. Họ rất là cố gắng về ngôn ngữ, về performance để được stand out trong cái quá trình tuyển chọn cho những cái international assignment. Nhưng mà bây giờ tại vì những cơ hội đó ở Việt Nam cũng có rất là nhiều, và sống ở Việt Nam em phải nói rất là sướng, which is great. Cho nên là giống như mọi người không có quá nhiều cái motivation là why I should go out, tại sao tôi lại phải đi để làm gì á. Cho nên là em cũng muốn là mọi người cũng hãy suy nghĩ và có những cái motivation nó mạnh mẽ hơn. Tại vì thứ nhất em nghĩ là mình hãy, đối với em thôi nha, và một lần nữa cũng không biết là mọi người có nghĩ giống em không, nhưng đối với em đây là niềm tự hào Việt Nam.
Tại vì nước mình đang làm rất là mạnh và mình cũng muốn có người Việt ở những cái vị trí lãnh đạo khắp nơi trên thế giới. Mình phải để lại cái dấu ấn của mình là người Việt. Giống như anh cũng là một người Việt kiều và anh quay lại Việt Nam, nhưng anh cũng có một cái dấu ấn rất là thành công, đúng không? Là có một cái international background, và em biết sắp tới anh cũng lại tiếp tục ra làm ở một thị trường quốc tế. Thì thật ra là nó cũng chẳng để làm gì, mà nó chỉ là để đem cái niềm tự hào của Việt Nam mình. Như trước đây là bác Hồ cũng có nói là mình phải sánh vai với các cường quốc Nam châu. Thì một trong những cái cách đó là mình cũng phải là nằm ở những cái đội ngũ international như những cái quốc gia khác. Why not? Và điểm thứ nhì, thật ra là không phải là mình cứ phải một đi không trở lại. Mình hoàn toàn đều có thể đi làm international, sau đó mình thu thập những cái kiến thức và những cái gọi là viewpoint nó rất là diverse, và nó giúp mình nâng cao cái góc nhìn cũng như là những cái kỹ năng. Sau đó mình lại quay lại Việt Nam và mình đóng góp nhiều hơn. Cho nên là em cũng rất là muốn encourage các bạn trẻ, và cả các bạn cũng không trẻ nữa, nói chung là tất cả người Việt của chúng ta, mình hãy mong muốn được đi Việt Nam nhiều hơn. Tại vì khi em tiếp xúc với những cái người ở những quốc gia khác, em thấy cái motivation đó nó rất là strong. Giống như là họ muốn go out and do something, chứ không phải là như mọi người hay hiểu lầm là go out để enjoy cái expat life nha. Là kiểu expat life được công ty trả tiền nhà, schooling này nọ. Thật ra đối với em cảm thấy họ không có quá quan trọng những việc đó. Nhưng họ muốn international và họ muốn để lại một cái talent footprint cho đất nước của họ. Thì em nghĩ là Việt Nam mình why not? Đúng không? Mình rất là có một cái sự phát triển rất là tốt ở đây. Mình hãy tiếp tục dựa trên sự phát triển của quốc gia, đem dấu ấn của mình ghi ở quốc tế. Sau đó mình lại quay về và mình đem những gì mình học được ở cái môi trường quốc tế mình về, mình đóng góp cho Việt Nam phát triển hơn nữa. Cho nên em nghĩ là cái yếu tố tiếng Anh cũng như cái yếu tố motivation là những cái điểm mà nếu được á, nó biến thành nội tại của các người ứng viên hoặc là bất kỳ một cái nhân tài nào ở Việt Nam. Thì sau đó khi mà mình vào Home Credit thì mình sẽ như cá gặp nước. Tại vì ở Home tụi em không sợ là không có cơ hội, tụi em chỉ sợ là có nhưng mà không ai muốn đi. Cho nên là cũng không ai register, ví dụ để đi tiếp khách hoặc là để đi Ấn Độ hoặc là các nước mà thị trường mà Việt Nam đó mà có Home Credit rất là mạnh, ví dụ như cả Indonesia lẫn Philippines nữa. Cơ hội luôn có rất là nhiều và được publish gọi là gần như hàng ngày. Nhưng mà vấn đề là các bạn có apply không. Đó, cho nên là em cũng khuyến khích là các bạn hãy có cái motivation nhiều hơn để lại dấu ấn của mình trên thị trường quốc tế anh. Đúng là Alexis có một cái gọi là cái motivation rất là tốt và có một cái bức tranh rất là rộng. Hiện nay thì một số các cái công ty, các doanh nghiệp họ có một cái chính sách để thu hút các cái nhân tài từ nước ngoài về, hoặc là những Việt kiều từ các cái thị trường châu Âu, châu Mỹ và cả Singapore, Nhật, Hàn Quốc. Thì hiện nay thì là bên Home mình có những cái chính sách để thu hút hoặc là attract hoặc là tuyển dụng những cái người gọi là gốc Việt đang sinh sống và làm việc ở nước ngoài không? Dạ có. Nhưng mà tụi em sẽ không có gọi là brand specifically là chỉ những người gốc Việt, mà tụi em đang mở rộng để thu hút tất cả international talent mà muốn làm việc ở Home Credit Việt Nam. Thì thật ra đối với Home Credit có một điểm nó cũng hơi khác so với các công ty MNC lớn khác, là thường anh sẽ thấy ở các công ty MNC lớn khác á, là group họ đã có sẵn một cái talent pool trong nội bộ và họ hay assign các anh chị expat đến Việt Nam làm việc. Thì Home tụi em cũng có một cái pool global như vậy, nhưng at the same time các end market cũng rất là được gọi là encourage, được khuyến khích để có thể mở rộng và tuyển international talent trực tiếp vào luôn mà không cần phải đi qua group. Cho nên là thứ nhất là về những cái sourcing channel thì tụi em có phối hợp rất là strong với lại group talent acquisition, để khi mà mình mở những cái role mà mình nghĩ là sẽ phù hợp cho international talent thì tụi em push vừa cả qua talent acquisition team ở Việt Nam mà vừa push through group talent acquisition để thu hút. Hai là cái chính sách referral á, tụi em cũng đang đẩy rất là mạnh. Và cán bộ nhân viên hoặc thậm chí là các expat employee mà họ có những cái profile tốt, họ đều có thể giới thiệu. Và tụi em không có phân biệt là họ là người nước ngoài hay là người Việt Nam, và có thể là Việt kiều nữa. Và cuối cùng là các chính sách benefit cũng như là chính sách gọi là hợp đồng á, của tụi em á, cho đội local plus là những cái anh chị mà làm việc ở Việt Nam nhưng không phải là người Việt hoặc là người Việt nhưng mà quốc tịch khác, thì cũng rất là nhất quán và khá là attractive. Cho nên là nó cũng rất là easy cho họ và không có bị là nhiều thủ tục lằng nhằng hoặc là nhiều chính sách khác biệt chỉ vì the fact là they are not kind of Vietnamese by nationality. Cho nên tất cả những cái chính sách đó nó đang gọi là kết hợp với nhau, là cái pool mình sẽ nhìn rộng khắp. Khi đã có người phù hợp thì mình có những cái chính sách rất là tiện dụng và hấp dẫn để thu hút họ ký hợp đồng và gia nhập Home Credit tại Việt Nam trực tiếp. Và mình cũng rất là khuyến khích cán bộ nhân viên giới thiệu nhân tài ở khắp nơi trên thế giới luôn.
Alexis đúng là một người đã có kinh nghiệm rất là lâu năm trong các cái tập đoàn lớn và cũng đã tham gia vào rất là nhiều các cái gọi là chương trình hoặc là những vào cái initiative mà nó mang lại những cái giá trị cho cán bộ nhân viên. Thế thì trước khi mà chúng ta kết thúc cái buổi nói chuyện hôm nay thì ở góc độ Alexis hoặc là theo cái kinh nghiệm của mình thì sẽ có những cái lời khuyên gì cho các bạn trẻ chẳng hạn. Bây giờ là có rất là nhiều các audience của chúng ta đang nghe là các bạn đang có thể là đang học tập ở nước ngoài hoặc là đang tìm việc hoặc là đang làm một cái công việc mới vào công ty, thì Alexis sẽ có những cái lời khuyên như thế nào hoặc là có những cái tips gì cho các bạn? Cái này thì chắc em cũng sẽ được chia sẻ từ ý kiến cá nhân ha. Thì không biết là các bạn trẻ có thấy giống mình không, nhưng mà thật ra cách đây khoảng gần 20 năm em cũng là một trong các bạn trẻ. Thì em thấy từ cái kinh nghiệm cá nhân của em, cũng như anh nói là mình có tiếp xúc và có may mắn được biết nhiều anh chị cũng thành công trên nhiều lĩnh vực, thì em thấy nó có một vài yếu tố mà nếu mà mình đã định hình cho chính bản thân mình từ đầu thì sẽ dẫn đến việc, em không nói là có cái thành công hơn trong sự nghiệp nha, tại vì có thể sự nghiệp đối với các bạn bây giờ nó chỉ là một trong những cái yếu tố for a happy life, mà em sẽ nói là để mình có một cái cuộc sống nó fulfilling và nó có ý nghĩa hơn. Đầu tiên là em nghĩ mình sẽ cần phải xác định rất là rõ là cái purpose của mình á, của cá nhân mình là gì. Ví dụ như là mình muốn đi làm để có thể có cái tài chính tốt, để sau này em lấy một ví dụ rất đơn giản, mình không cần phải nghĩ 2 lần khi mình muốn mua một cái món đồ nào đó. Hay là mục đích của mình là làm một cái gì đó nó có ích cho cộng đồng và xã hội, hay là mục đích của mình là nâng cao kỹ năng và sau đó có thể truyền đạt lại và giúp những cái thế hệ tương lai nó được phát triển hơn. Hoặc mục đích mình có thể là tất cả những cái thứ đó. Nhưng mà whatever it is, mình sẽ cần phải xác định là các bạn làm cái công việc gì thì các bạn sẽ vui sướng nhất. Tại vì điều đó nó rất là quan trọng để giúp mình chọn được cái môi trường mà mình sẽ được phát huy và cảm thấy là chính mình nhất, mà mình cảm thấy là cá vào trong nước. Và cái điều này em nghĩ là nó càng ngày càng quan trọng hơn với thế hệ trẻ của mình. Tại bây giờ các bạn cũng rất là có chính kiến và các bạn cũng rất là độc lập, và các bạn đã được tiếp cận với công nghệ từ trẻ. Cho nên là rất là khác với câu chuyện của mấy chục năm trước là bản thân mình thì thích làm việc này nhưng bố mẹ lại muốn mình làm kỹ sư với bác sĩ tại vì sẽ kiếm được nhiều tiền hơn. Thì bây giờ các bạn đã chủ động và độc lập và tiếp cận được đến nhiều cơ hội và có cái visibility của what's happening nhiều hơn rất là nhiều. Cho nên là các bạn đầu tiên hãy xác định cho mình cái gì sẽ làm các bạn happy. Tại vì công việc mà đem lại rất nhiều tiền nhưng các bạn làm không thấy happy, các bạn cũng sẽ không thể ở được lâu, và lúc đó người thiệt thòi nhất là các bạn, tại vì các bạn kiếm tiền cho ai trong khi chính bản thân mình không vui. Cho nên là em nghĩ là xác định được cái gì là cái động lực để các bạn muốn làm việc và cống hiến. Sau đó các bạn tìm những cái công ty mà cũng có cái giá trị tương đồng với các bạn, thì những cái đó nó sẽ giúp các bạn được vui vẻ hơn rất là nhiều. Thì bước thứ hai á, là sau khi mình biết được mình muốn làm gì thì mình phải có một cái động lực tự thân. Tại vì tiếng Anh có rất là nhiều cái câu hay, nhưng mà nó có một cái câu là it takes two hands to clap. Tại ví dụ công ty các bạn chọn rất là muốn tạo điều kiện, rất là muốn các bạn được thành công, nhưng chính các bạn không muốn thành công thì nó cũng rất là khó. Và gần đây thì thật ra cũng nhiều bạn trẻ cũng chia sẻ với em là thật ra bây giờ họ cảm thấy cuộc sống cũng đang hơi bị mất đi ý nghĩa, đặc biệt là sau đại dịch Covid. Và họ cũng cảm thấy là nói chung là họ bị rất là nhiều stress và cái mental well-being này nọ. Họ bắt đầu cảm thấy cái công việc đó, nó không có cái ý nghĩa gì cả. Thì thật ra nếu như mà mình đang trong cái mindset đó, mình có đổi việc 10 lần mình cũng sẽ cảm thấy như vậy. Mà nó phải đến chính từ cái động lực tự thân của mình á, là thế mình đang tìm kiếm cái gì và làm sao để mình tự tạo động lực cho mình. Và các bạn sẽ tự tạo được động lực nếu như các bạn có cái purpose đó. Ví dụ như nếu các bạn muốn là làm cho Việt Nam mình trở thành một cường quốc thì các bạn sẽ luôn luôn muốn chứng tỏ những gì talent Việt Nam có thể làm được, và điều đó nó sẽ cung cấp cho các bạn motivation để vượt qua những cái khó khăn và đứng ngang hàng với international talent. Còn nếu các bạn nghĩ tôi đi làm just for a job, tôi chẳng cảm thấy có động lực gì cả, động lực của tôi chỉ là mỗi tháng nhận được tiền để đi lên mạng mua sắm, thì đến lúc một ngày nào đó nó không có cái ý nghĩa gì hết á. Tại vì các bạn sẽ cảm thấy những cái stress công việc đem lại nó không có đủ để make up cho những cái niềm vui nhỏ bé từ cá nhân của mình. Cho nên là mình hãy tự tạo động lực từ cái purpose của mình là why do I need to keep going. Và khi những người khác không làm được, tại sao tôi phải làm được? Tại vì nó chính là cái thứ tôi muốn làm. Và như vậy các bạn sẽ không cảm thấy buồn chán hoặc là mentally stress nữa. Tại vì ngay cả khi các bạn không đổi việc, các bạn hoàn toàn vẫn có thể ở công việc của mình, nhưng mà các bạn điều chỉnh lại
những cái gọi là thứ mà công việc đem lại, hoặc là các bạn nói được cho công ty biết là công ty có thể làm gì để cho các bạn những cái trải nghiệm tốt hơn. Thế là các bạn hoàn toàn có thể có một công việc mơ ước ở ngay chỗ của các bạn, chứ không phải là chán nản rồi mình sẽ keep jumping around và after a while mình sẽ mất cái identity của mình. Thì em thấy là đối với em, hai cái điểm đó là những cái điểm chính yếu, và nó sẽ dẫn đến một cái gọi là behavior cuối cùng, là khi các bạn đã có một cái purpose và các bạn biết cách tự tạo động lực cho mình để hướng đến cái purpose đó, các bạn sẽ chủ động hơn rất là nhiều trong công việc. Tại vì có nhiều bạn trẻ họ cũng gọi là có những cái viễn tưởng rất là hay về một cái công việc, có thể là do họ bị ảnh hưởng bởi phim ảnh và họ cảm thấy là lúc nào môi trường làm việc này nọ cũng rất là hào nhoáng. Sau đó họ vào công ty thì họ cảm thấy tại sao mình lại phải làm những cái công việc mà nghe có vẻ không quá hào nhoáng. Nhưng mà mình phải nhớ là những cái thứ hào nhoáng đó nó đến từ công sức và mồ hôi của mình mỗi ngày. Giống như là mình cảm thấy một cái công trình kiến trúc rất là đẹp, đúng không anh? Nhưng cái gì làm nên công trình kiến trúc đó là những cái người thợ, họ đặt lên từng viên gạch và họ sơn phết từng chi tiết nhỏ, chứ không phải là đùng một phát cái công trình kiến trúc đó nó có thể được tạo ra. Cho nên là em nghĩ là các bạn cũng phải rất là chủ động và nhận thức là tất cả những việc mình làm nó đều có một cái giá trị nào đó đem lại. Nếu các bạn nghĩ nó không hào nhoáng, đương nhiên các bạn sẽ cảm thấy không có lý do gì để làm. Nhưng nếu các bạn học cách tìm được sự hào nhoáng ở trong cái sự không hào nhoáng đó, và cảm thấy cái trải nghiệm này sẽ đem lại được gì cho tôi để tôi hướng đến cái công trình kiến trúc cao đẹp kia, đây là cái viên gạch và viên gạch này có ý nghĩa gì hàng ngày, thì chính các bạn sẽ rất là chủ động và yêu cầu được làm thêm nhiều việc, chứ không phải là ngồi đó và chờ gọi là các tổ chức hoặc các công ty đem đến cho mình một cái gì đó hào nhoáng. Tại vì sự hào nhoáng nó không có xảy ra trong một đêm. Cho nên em nghĩ là cái sự chủ động, go for it. Và by the way, đây cũng là một cái giá trị mà Home Credit Việt Nam rất là promote, là if you want something, go for it and we will support you, but you have to go for it because we cannot force you, but we can enable you. Đó, thì cái đó em thấy là cái tinh thần go for it nó rất là quan trọng. Và đương nhiên nếu các bạn có purpose, các bạn có động lực thì nó đã hơn 70% là you would like to go for it rồi. Cho nên là cái điểm cuối cùng em nói là như thế nào các bạn sẽ chủ động đề xuất được làm những cái công việc để xây dựng cho các bạn những cái kỹ năng để các bạn có thể làm được đạt được cái purpose mà các bạn muốn. Và mà mình không có bị động ngồi chờ someone else would bring something to us. Và trong cái tinh thần đó thì không có công việc nào là vô nghĩa. Tất cả công việc mình làm đều có ý nghĩa. Quan trọng là mình có nhận ra được cái ý nghĩa đó và tích lũy cái ý nghĩa đó để tăng cái nội lực của mình để làm được những việc lớn lao sau này hơn mà thôi. Thì em thấy là có những điểm đó em đặc biệt tâm đắc, nên cũng muốn chia sẻ với anh và các bạn trong buổi hôm nay. Rất là cảm ơn Alexis. Có những cái lời khuyên rất là hay ho, những cái lời khuyên rất là sâu và những lời khuyên rất là thực tế. Rất cảm ơn Alexis đã dành thời gian để đến với chương trình ngày hôm nay. Em cảm ơn anh Cường rất là nhiều và mong là anh em mình sẽ có dịp tái ngộ trong tương lai. I'm always a fan of Vietcetera và của series này. Rất cảm ơn Alexis. Với hệ sinh thái chăm sóc sức khỏe toàn diện, GeoHealth tích hợp công nghệ tối ưu hóa trải nghiệm thăm khám từ trực tuyến đến trực tiếp, giúp khách hàng dễ dàng tiếp cận dịch vụ chất lượng với chi phí hợp lý. Phòng khám thông minh GeoHealth sở hữu đầy đủ năng lực của một phòng khám đa khoa với đội ngũ bác sĩ giỏi và trang thiết bị hiện đại, mang đến trải nghiệm chăm sóc sức khỏe ưu việt. GeoHealth đang tiến gần với mục tiêu mở rộng hệ thống phòng khám toàn quốc với số vốn đầu tư lên đến 20 triệu đô từ vòng gọi vốn Series B.